chào các bạn. Thì hôm nay mình đi ngoài đường á, mình thấy trời nó đã bắt đầu se lạnh rồi. Thì nếu mà với cái tiết trời như thế này, nếu chúng ta có một vài cái món nhâm nhi, cái món để nhâm nhi với bạn bè thì rất là tuyệt vời. Cho nên á, hôm nay mình sẽ làm cái món lòng gà trứng non cháy tỏi. Thì chiều nay mình có đi chợ mua được 2 lạng trứng non và 2 cái bộ lòng gà. Trứng non này ở chợ mình nó bán 25.000 một lạng, còn bao nhiêu mè lòng gà này là 10.000. Rồi để làm cái món này, các nguyên liệu mình sẽ chuẩn bị gồm có ở đây. Đầu tiên mình sẽ có cái dầu điều. Dầu điều là này mình tự làm ha. Mình có tương ớt, tiêu, đường, này là bơ thực vật, bột ngọt. Nếu anh chị nào không thích ăn bột ngọt thì có thể thay bằng hạt nêm, còn nhà mình thì toàn sử dụng bột ngọt thôi. Mình có nước mắm. Thì cái món này cũng có nhiều người ta làm với xì dầu rồi dầu hào nữa, nhưng mà mình thấy làm với nước mắm á, thì ra cái màu nó đẹp hơn. Rồi bên cạnh đó mình rau nêm, mình có hành lá và cái này là mùi tàu. Rồi mình có thể để thay thế bằng ngò rí để này lúc này trang trí lên cho đẹp. Rồi mình có một cái trái ớt này là loại không cay, mình cũng vừa sử dụng để trang trí lên cho nó đẹp luôn. Tỏi, trái tỏi mà đặc biệt mình sẽ sử dụng rất là nhiều tỏi ha. Đây mình sử dụng một cái củ như cỡ này đây, một cái củ tỏi đó mình đây là băm nhỏ ra rồi, nhưng mà có thể mình sử dụng không hết, nhưng mà tí nữa mình phi lên rồi mình dùng bấy nhiêu thì mình sẽ cho các bạn xem ha. Chắc khoảng một nửa lượng tỏi này thôi. Rồi củ hành, đây mình sử dụng cái củ hành tím Ấn Độ á. Cái loại này nó ít nồng hơn hành tím Việt Nam, nhưng mà nếu chúng ta có củ hành tây trắng cũng được. Mình thì mình thích sử dụng cái củ hành tím Ấn Độ này, ăn cũng rất là ngon. Rồi đầu tiên á, mình sẽ đi luộc cái trứng này, tại vì cái trứng mình khi xào mà mình không luộc trước á, thì nó sẽ rất là dễ vỡ. Đây mình nước sôi mình luộc cái trứng này như luộc trứng bình thường thôi, nhưng mà có khoảng 5 phút là được ha. Rồi đây mình cho nước sôi mình luộc cái trứng này. Rồi trong thời gian đợi luộc trứng á, mình sẽ ướp cái lòng gà, tại vì cái loại lòng mề này nó tanh lắm. Mình sẽ cho vào đây một xíu tỏi, này là hành tím băm, cũng là cái củ hành tím Ấn Độ nè. Mình thích sử dụng cái hành tím Ấn Độ là thứ nhất là nó không quá nồng, tại khi mà mình băm á, nếu mình băm cái củ hành tím của Việt Nam như hành tím Vĩnh Châu hay là hành tím Lý Sơn á, mà băm ra đứng đây thì chắc là chảy nước mắt. Còn cái củ hành tím Ấn Độ này nó không có cái độ nào như thế. Rồi mình sẽ ướp vào đây một xíu đường, bột ngọt. Nếu mà không ăn được bột ngọt thì có thể thay bằng hạt nêm. Rất là nhiều người mình thấy không ăn được cái bột ngọt đâu. Một muỗng nước mắm ha, một muỗng có một thìa canh này nè. Mình ướp vào đây cho nó đừng có tanh, khử cái mùi tanh của cái lòng gà. Còn cái củ hành tím này á, thì tí nữa mình sẽ bỏ cắt làm tư. Đây mình có 3 củ. Còn nếu mình không có hành tím này, mình sử dụng cái củ hành tây trắng thì một củ cũng được. Rồi bây giờ mình sẽ đợi cái trứng này nó chín, rồi mình sẽ đi làm các cái phần tiếp theo, cũng như là mình đợi cái phần lòng gà mè này ướp. Này mình ướp khoảng 15-20 phút là được các bạn. Sau khoảng 5 phút thì cái trứng này nó cũng đã cứng lại rồi. Mình sẽ vớt cái trứng này ra cái chén ha, mình để ráo nước thôi. Trứng này là nó nhanh chín lắm.
Nhưng mà nếu mình không luộc mà mình bỏ vào mình xào thì nó sẽ dễ bị dập. Mình đã nhắc cái nồi luộc trứng xuống, bây giờ mình sẽ cho cái chảo nhỏ này lên để mình phi cái tỏi nha. Mình phi cho vàng để lúc sau khi mình xào lòng gà xong mình rắc lên. Để đây cho đến khi mà nó vàng đều rồi mình vớt ra cái chén gì mình để cho nó thấm dầu là được nha các bạn. Cái phần tỏi bây giờ nó cũng đã vàng đều rồi, bây giờ mình nhắc xuống thôi, mình sẽ dùng cái rây để mình lượt lấy cái phần tỏi thôi. Bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lớn lên để mình xào. Thì đầu tiên mình sẽ cho cái bơ vào, bơ thực vật khoảng 10 gram á. Thì cái mình xào mình làm cái món này có bơ thì nó rất là thơm. Thì cái này mình không cần phải cho dầu ăn vào đây thêm nha các bạn, tại vì mình có bơ rồi, mình thì còn có dầu điều nữa. Bây giờ mình sẽ cho một xíu dầu điều vào đây. Dầu điều thì nó lên cái màu rất là đẹp cho tất cả các món xào, không chỉ riêng gì cái món lòng gà trứng non cháy tỏi này đâu. Rồi tiếp tục mình sẽ cho một ít hành tím phi vào, hành tím băm á. Rồi cái phần tỏi, một ít tỏi hồi nãy. Tiếp theo mình sẽ cho cái lòng gà vào đây. Cộng một muỗng tương ớt. Cái này để lửa vừa thôi, chắc độ đâu tầm gần 10 phút là nó sẽ chín cái này, rồi mình sẽ cho tiếp cái phần trứng non và các phần còn lại vào á. Mình đợi nó chín rồi mình nếm lại, nếu mình cảm thấy nó chưa vừa ăn mình sẽ nêm lại nha các bạn. Cái này còn sống chưa có nếm được đâu. Rồi sau khoảng 7 phút á, mình xào mình thấy này nó chín, mình cũng đã nếm lại rồi, thì may mắn là nó đã vừa ăn theo cái vị của mình rồi. Tại vì lúc đầu mình có nêm vào lúc ướp cái lòng gà á, mình có ướp với nước mắm, đường với bột ngọt, mình thấy nó cũng vừa ăn rồi. Trong giai đoạn này nếu mà các bạn muốn nêm lại thì có thể thêm nước mắm hay là bột ngọt hay là đường gì đó cho vừa cái vị của mình, tại mỗi người mà cái vị mỗi khác nhau. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ cho cái hành tím bổ muối cao này vào đây và cái trứng non. Giờ mình sẽ đảo cho đến khi nào cái hành tím này nó chín là được nha các bạn. Đảo đều để đây đến đợi cho cái hành tím này nó chín là vừa, tại vì cái trứng này nó cũng chín rồi. Rồi khi thấy cái hành tím này nó gần chín á, bây giờ mình sẽ cho một ít cái tỏi phi vào. Thì mình cháy tỏi, mình không cho tỏi vào đây là thiếu sót à. Tỏi này nó đã bớt ngấm dầu đi rồi nè, rắc vào.
Mình chừa lại cái một phần để xíu nữa mình gắt lên trên nữa. Đấy. Mình đứng đây mình cảm nhận cái rất là thơm. Đối với người thích ăn hành ăn tỏi như mình, còn cũng có thể nhiều người ta không thích hành tỏi thì người ta không thích ăn món này. Lòng gà lòng vịt nói chung thì ăn nhiều không có tốt, mình là cũng hạn chế ăn, chỉ có cái trứng non này là ăn nó tốt. Nhưng mà nếu mình chỉ làm cái trứng non không á thì ăn nó rất là ngán. Rồi bây giờ cái mình thấy cái hành tím này nó cũng đã chín rồi, mình đã cũng tắt lửa rồi. Thì khi mà cái nó còn ở trên bếp như thế này, mình sẽ cho cái phần gốc hành vào, cái gốc thôi nha các bạn. Tại vì cái hành lá, cái phần lá này nó mau chín lắm, mình bỏ vào đây không nên. Mình cho cái gốc vào trước, mình chừa cái lá lại xíu nữa mình sẽ cho vào sau. Thì mình sẽ dẹp bếp này đi, mình sẽ trang trí ra thôi. Rồi bây giờ mình đã nhắc xuống thì nó cũng bớt nóng rồi, mình sẽ cắt cái hành lá này vào. Sau đó mình đảo đều lên ha, thì nó còn nóng vừa phải thôi, thì cái hành này nó sẽ chín nhưng mà nó không có bị quá chín. Tại hành lá mà chín quá này ăn nó không ngon mà nhìn nó cũng không đẹp nữa. Rồi mình sẽ cho nó ra cái đĩa. Tiếp theo mình sẽ rắc một gắp tiêu lên đây. Ít thôi. Rồi mình sẽ cho cái phần tỏi phi này lên. Rất là thơm. Rồi, ở đây mình có hai cái trái ớt. Một trái ớt nhỏ là loại này là loại cay, tại vì món này mình sẽ chấm với nước tương có ớt. Đây mình cắt cái này ra làm cái nước chấm ha. Còn cái trái ớt này là loại ớt không cay thì mình cắt lên đây để vào đây mình trang trí, thì mình có thể là cắt hoặc cắt lát hoặc cắt sợi hay là thái sợi gì cũng được, không có cũng không sao. Ớt này chủ yếu là lên cho nhìn cho nó đẹp thôi. Ăn mà bằng mắt mà nhìn thấy nó đẹp là mình thấy nó ngon rồi. Bởi vậy người ta có cái câu là đối con mắt. Chứ nhiều khi nấu ra xong rồi ăn cũng mệt rồi, không ăn cũng không ngon nữa. Rồi mình sẽ cho cái rau mùi tàu này lên. Cái này mình có thể sử dụng cái ngò rí cũng được. Thường thường người ta sẽ sử dụng ngò rí, nhưng mình lại thích cái loại này. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước tương ra.
ăn như thế nào thì chưa biết, nhưng mà nhìn cũng tạm tạm được các bạn ạ. Rồi video của mình đến đây là hết, mình hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé.